test máy hàng mít dùng khí CO2 rẻ nhất hiện nay nha các anh chị. Thì đây là con máy hàng mít Kobe 3000 Pro. Em sẽ test là sắc hộp tầm khoảng là 1 ly hơn thôi. Đó, chấm rất là ok nha, rất là ngọt luôn nha các anh chị ơi. Đó, nếu mà các anh chị nào mà đang hàng cửa sắt nè, hoặc là mới ra nghề muốn tìm một con máy mà chi phí thấp á các anh chị, thì chọn con 3000 Pro này phải nói là quá ok nha. Đó các anh chị không, đường hàng rất là ngọt luôn. Với lại dùng khí thì mối hàng chúng ta không cần phải vệ sinh nhiều nha các anh chị. Rồi, đặc biệt là hàng dùng khí hàng rất là nhanh nữa nha. Rồi đây các anh chị cùng xem mối hàng nè. Rồi bây giờ em sẽ test luôn bên đây để cho các anh chị là chứng thực là nó hàng rất là nhanh nha các anh chị ơi. Rồi các anh chị mà đang cần sở hữu con máy này thì cứ liên hệ ngay cho em nha. 0774 826 486 để được tư vấn và mua máy nha các anh chị ơi. Video của em đến đây là kết thúc rồi. Em xin chào và hẹn gặp lại các anh chị nha.